Kẻ phản diện bây giờ bắt đầu bị lãng quên rồi anh em thấy không, ngày xưa chơi 10 trận tử chiến thì 9 trận gặp kẻ phản diện rồi, nhưng bây giờ thì 10 trận không gặp trận nào. Có lẽ các anh em kẻ phản diện giờ chắc đã biến mất hết rồi, không biết anh em kẻ phản diện còn tồn tại và xem video này không nhỉ? Anh em kẻ phản diện và xem video này thì comment cho mình biết nha. Garena ngày càng triệt để những kẻ phản diện ra khỏi con game. Kẻ phản diện thời còn huy hoàng là khi Nachi chưa bị sửa kỹ năng, nhưng giờ kỹ năng Nachi bị sửa nên kẻ phản diện giờ không thấy nữa. Mình nghĩ kẻ phản diện không đáng trách, mà kẻ phản diện là người luôn mang tới cho chúng ta tiếng cười, nhưng chúng ta mà bị chôn thì rất là khó chịu. Kẻ phản diện nửa tốt nửa xấu. Game bây giờ thì cũng toàn là trẻ em chơi không mà, nên kẻ phản diện ngày càng lộng hành đấy. Ngày xưa chơi mà gặp kẻ phản diện chung tem mình trận ấy xác định là thua. Ở đấy ai đã từng bị kẻ phản diện chôn thì có mẩn nha, mình thì cũng đã từng bị rồi. Bộ đồ của những anh em là kẻ phản diện toàn là những đồ tấu hài không? Đây là bộ đồ điển hình của những anh em kẻ phản diện. Anh em kẻ phản diện còn tồn tại nữa không nhỉ? Lên tiếng đi nào. Thôi bye bye anh em nha, hẹn anh em tại video sau, bye bye.